Hoạt động số 30. Đi xúc cát. Go digging sand. Bãi cát. A molehill of sand. Bờ cát thường là dọc bờ biển. A bank of sand. Cái xô. A bucket hoặc a pail. Cái sẻng. A shovel. Đôi găng tay. A pair of gloves. Đôi ủng. A pair of boots. Đào cát. Dig up the sand. Lấp cát. Fill the hole. Tạo hình tạo kiểu cho cát. Form and shape the sand. Cát ướt. Wet sand. Cát ẩm. Damp sand. Cát khô. Dry sand. Xây lâu đài cát. Build a sand castle. Lội nước hoặc là vầy nước. Wade around the water.